Chào anh chị em. Đầu năm xin gửi lời chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới. Cũng như vì đầu năm thì em sẽ chính thức khởi động lại chương trình chia sẻ các cách làm đồ da thủ công từ những loại da cao cấp như cá sấu, đà điểu hoặc là bò, dê. Anh chị em mà có cùng đam mê hãy cùng em học hỏi, cùng em thực hiện, tạo ra những sản phẩm của riêng mình nhé. Được trước tiên thì chia sẻ về cái pattern. Anh chị em cứ đừng lo lắng về pattern nha, em sẽ up trên web, anh chị có thể tải về. Giới thiệu sơ qua về nó này. Mẫu hôm nay thì sẽ làm mẫu Bolide. Cái mẫu này nó nhỏ nhỏ xinh xinh, bị nó tích. Đây nó sẽ có những phần này, thân trước này, thân trước thân sau là cùng một vai, đáy, quai và blender. Những cái phần này sẽ cắt bằng da cá sấu. Phần tiếp theo nó sẽ là phần lót của túi này, có pocket này và thân có pocket, lót đáy. Phần tiếp theo nó sẽ có là phần gia cố cho thân này, gia cố cho đáy, túi pocket. Còn ở đây thì em thiết kế rất nhiều size cho quai. Anh chị em nếu mà thích quai nhỏ, quai to thì rất nhiều size nhé. Đây là size 10 này, 12 này và 20. To nhỏ có thể tùy chọn. Thứ nhất là chất liệu của mình hoặc là sở thích của mình. To nhỏ thì nó nhìn nó mảnh, nó lại tinh tế. To này có cái gì đó để có thể sâu được cái vân của da chẳng hạn, chất liệu chẳng hạn. Đây, con này sẽ làm bằng cá sấu. Cá này là loại chỉ thuộc mỗi thân của nhà HCP đến, thuộc dạng gọi là hơi bị hiếm, khó tìm. Nó không có đuôi thì nó đều là hàng mẫu mà. Và lót thì là Aran dê. Trước tiên thì ta sẽ phải lựa cái phần vân da để làm thân trước và thân sau và đáy. Ở đây thì sẽ lựa ra những cái cần cắt cho phần đỏ, phần cắt cho phần cá này thì sẽ là thân trước, thân sau, đáy và quai. Đây. Thường thì cái phần chọn thân cá em sẽ thích chọn là ưu tiên lấy rốn này để nó đặc biệt này, để khi mọi người nhìn vào thì sẽ hiểu nó là Ali hoặc là Prosut hoặc là Nilo. Đấy, cái đặc trưng của Ali nó là sẽ có rốn này, cái rất dễ phân biệt. Đương nhiên là phần vân nhỏ tròn hai bên nó đều tấm tắc hơn thì mình sẽ chọn phần này lên là phần trên, vì các hãng lớn nó cũng đều làm thế cả. Hay cái dao mới sắc.
Ở đây thì sẽ cắt tỉa bớt cái phần cá ra theo pattern cho nó đã đủ hơi đã. Đấy. Thế là đã được thân này rồi. Một thân. Căn sao cho nó, ta lấy cái phần rốn này thật sự là tinh tế nhất, đẹp nhất, cái phần rốn này. Đấy. Và quan trọng là phải làm cho con cá và ta lựa vân đẹp nhất. Xong được thân trước thân sau thì ta cắt đến quai và đáy. Ở đây thì em sẽ dùng hai cái phần này để phần dài nhất ở giữa này làm quai này. Phần quai đây. Một quai. Đây cũng cắt nốt quai này. Hai quai. Còn cái đáy này nữa. Đáy lấy phần này to hơn, đẹp hơn này. Đây. Căn giữa cho nó đẹp nhất.
hai quai này, hai thân này, tiếp theo cần cắt cái blender, tức là cái phần mà cái gân chạy quanh quanh đáy túi này. Cái này cũng chỉ cần cắt ra dọc hai ấy này là đủ. Đây, nó chỉ cần chạy dọc này. Đấy, thế là đủ. Ấy là phần không bao gồm này, thân trước, thân sau, cá này, đáy này, blender này, là gân này, hai quai này, thế là xong phần cá. Đây phần này, phần em tỉa đây rồi, vì đi phải đi lại nên sẽ phải tỉa trước. Đây, nó sẽ là đáy này, túi này, cũng là thân trước này, thân sau này. Đấy. Hẹn anh chị em ngày mai nhé, chúng ta lại tiếp tục. Chúc một buổi tối vui vẻ.